Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Hồi nhỏ sống ở nông thôn, tôi thường gặp những chuyện kỳ lạ. Nhưng chuyện tôi sắp kể là chuyện đáng sợ nhất mà tôi từng trải qua. Năm đó tôi 5 tuổi, nhớ là một mùa hè rất nóng. Lúc đó ba mẹ đi làm ăn xa, cả năm trời chẳng về được mấy lần. Thường ngày bà ngoại chăm sóc tôi đến tôi ngủ cùng bà. Tôi còn có một chị gái, lớn hơn tôi vài tuổi, chị ấy ngủ một mình một phòng. Còn phòng ba mẹ trên lầu thì phần lớn thời gian cứ trống không như vậy. Trừ khi ba mẹ về, tôi mới có thể hiếm hoi được ngủ cùng họ vài ngày. Mon mỏi đợi chờ, cuối cùng ba mẹ cũng về, dù chỉ ở lại được vài ngày. Nhưng tôi cũng vui mừng khôn xiết. Đến tối, tôi sớm đã chạy tót lên phòng ba mẹ, nằm sẵn trên giường. Tôi thích nằm ở mép giường gần cửa sổ, mẹ nằm giữa, ba nằm phía bên kia để tắt đèn. Tắt đèn xong, trong phòng tối om, tôi nhanh chóng chìm vào giấc ngủ. Nhưng không lâu sau, tôi tỉnh dậy. Tôi phát hiện ra lúc này mình đang nằm ngay giữa giường, đúng vị trí của mẹ. Mẹ đâu rồi? Tôi nghiêng đầu tìm kiếm. Phát hiện ba đang nằm ở bên cạnh. Tối quá, tôi không nhìn rõ mặt ba, cũng không biết ba ngủ hay thức. Tôi nhìn về phía sau ba. Tôi phát hiện mẹ đang đứng ở góc phòng, giống như ba, tôi cũng không nhìn rõ mặt mẹ. Tôi đang định hỏi mẹ đứng đó làm gì. Mẹ lại lên tiếng trước, nói với tôi, con dậy qua ngủ với chị đi. Dạo này chết nhiều người lắm. Lời này bây giờ nghĩ lại thật rợn người. Nhưng lúc đó tôi còn nhỏ, không hiểu hết ý của câu nói này. Chỉ nghĩ mẹ muốn đuổi mình đi, tôi liền nói, không, con muốn ngủ với ba mẹ. Lúc này, bà đang nằm bên cạnh cũng lên tiếng, giọng bà nghe rất nghiêm nghị. Ngoài cửa sổ, phía sau con đường nhỏ, cái mương đó chết nhiều người lắm, con qua ngủ với chị cho an toàn. Nghe thấy ba cũng đuổi mình đi, tôi càng không chịu, nói, không, con cứ muốn ngủ với ba mẹ. Vừa dứt lời, tôi chợt bừng tỉnh. Quay đầu nhìn, mẹ và ba vẫn đang nằm yên bên cạnh tôi. Tôi thở phào nhẹ nhõm, chuẩn bị nhắm mắt ngủ tiếp. Nhưng chưa kịp nhắm mắt, tôi đã thấy một người đứng ở góc phòng. Tôi lập tức cứng đờ người, chăm chú nhìn chằm chằm vào người đó. Hắn ta đen kịt từ đầu đến chân, giống như một cái bóng. Tôi sợ đến mức không dám thở mạnh, sợ bị hắn phát hiện. Nhưng đúng là sợ gì gặp nấy, người đó đột nhiên chậm rãi bước về phía tôi. Tôi sợ muốn chết, vội vàng trùm chăn kín đầu. Trong cơn hoảng loạn, tôi cảm thấy mẹ bên cạnh giường như bị tôi làm tỉnh giấc ngồi dậy. Tôi khẽ gọi. Mẹ ơi! Bật đèn lên đi! Ngay sau đó, tôi nghe thấy tiếng hả của mẹ, rồi mẹ gọi ba dậy bật đèn. Tách một tiếng, ánh đèn ấm áp xuyên qua lớp chăn mỏng. Tôi hét lớn, có ma! Ba mẹ bật cười, vén chăn lên hỏi tôi, ma đâu? Tôi nhìn quanh trong phòng sáng trưng, chẳng có gì cả. Ngày hôm sau, lúc ăn cơm, ba mẹ lại vừa cười vừa kể lại chuyện này, trong lòng tôi vẫn còn sợ hãi. Nhưng họ đều không tin, nói tôi chỉ gặp ác mộng. Đến tối, tôi lại ngủ cùng ba mẹ, tắt đèn nhắm mắt. Tôi lập tức ngủ thiếp đi. Trong giấc mơ, tôi nghe thấy một loạt âm thanh sột soạt. Tôi mơ màng mở mắt, lại thấy một người đứng ở góc phòng. Hắn ta mặc quần áo của ba tôi, nhưng rõ ràng không phải ba tôi. Tóc hắn dựng đứng hết cả lên, còn có một đôi mắt phát ra ánh sáng xanh lè. Tôi sợ hãi, vội vàng lại trùm chăn kín đầu. Nhưng lát sau, tôi cảm thấy ngột ngạt không chịu nổi, đành hé ra một khe nhỏ để thở. Nhưng chính từ cái khe nhỏ này, tôi thấy kẻ thù đó đã đi đến trước mặt tôi rồi.
Đôi mắt xanh lè của nó đang nhìn chằm chằm vào tôi. Tôi thực sự sợ hãi, bắt đầu la hét loạn xạ. Tiếng hét này làm ba mẹ tôi tỉnh giấc. Họ bật đèn hỏi tôi làm sao, tôi sợ đến mức nói năng lộn xộn. Nói lung tung một hồi, đại ý là tôi lại thấy ma. Mẹ đưa tay sờ trán tôi, sắc mặt thay đổi, bảo ba nhanh đi lấy nhiệt kế. Đo xong, 39 độ, họ lại vội vàng đi tìm thuốc hạ sốt cho tôi. Uống thuốc xong, mẹ nói với tôi, nếu con sợ quá thì xuống nhà ngủ với bà ngoại đi. Tôi nghe xong liền gật đầu. Họ đưa tôi xuống phòng bà ngoại. Tôi nói với bà ngoại là tôi thực sự nhìn thấy ma. Bà ngoại vừa vỗ nhẹ lưng tôi, vừa an ủi, đừng sợ, tôi mới từ từ ngủ thiếp đi. Ngày hôm sau, mẹ và bà ngoại đưa tôi đến nhà một bà cụ. Bà cụ vừa nhìn thấy tôi đã nghiêm nghị nói: sao giờ này mới đến, con nhà các người suýt chút nữa bị bắt đi rồi. Tối hôm đó, bà cụ theo chúng tôi về nhà. Mẹ nói với tôi, tối nay con qua phòng chị ngủ với chị nhé. Dù thế nào cũng không được ra ngoài. Tôi gật đầu rồi theo chị vào phòng ngủ. Trong mơ màng, tôi luôn nghe thấy tiếng chuông len keng bên tai. Còn có tiếng nói chuyện rì rào, nhưng lại không nghe rõ là đang nói gì. Một giấc ngủ đến tận sáng, ba mẹ gọi tôi dậy. Tôi bước ra khỏi phòng, phát hiện trong nhà khói hương nghi ngút. Trên cửa tất cả các phòng đều dán giấy vàng. Sau này, trong nhà không còn xuất hiện chuyện kỳ lạ nữa. Nhưng tôi trở nên vô cùng ghét cái phòng của ba mẹ, luôn cảm thấy bên trong âm u lạnh lẽo. Hình như hồi nhỏ tôi đặc biệt dễ nhìn thấy những thứ đó. Đây là lần đáng sợ nhất tôi từng gặp, đến nỗi bây giờ nhớ lại tôi vẫn thấy lạnh cả người. May mắn là lớn lên tôi không còn gặp phải chuyện tương tự nữa. Câu chuyện đến đây là hết. Trước đây tôi cũng đã nói, khi số lượng bài viết đã đạt đến một mức nhất định, thì thường có thể phát hiện ra những điểm tương đồng trong trải nghiệm. Mỗi khi như vậy, phát hiện ra một số đặc điểm trong câu chuyện trùng khớp với những câu chuyện trước đó, mới thực sự khiến người ta rợn tóc gáy. Nông thôn, bắt chước người thân, gọi trẻ con tỉnh dậy, mắt xanh lục. Liệu đây có phải là cùng một loại thứ đã gặp trong câu chuyện mắt xanh lục ở kỳ thứ 84 không? Câu chuyện hôm nay đến đây là hết. Đây là Thương Sinh Quỷ Thoại. Hẹn gặp lại quý vị ở kỳ sau. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Hồi tôi còn bé xíu, nhà tôi ở trong một căn nhà 3 tầng. Vì lúc đó tôi vẫn còn đang tuổi đi mẫu giáo. Còn bé quá nên ký ức cũng có chút mơ hồ. Tôi nhớ cạnh nhà tôi có một dãy nhà cấp 4 nhỏ. Thường thấy một ông lão ngồi ở trước cửa mấy căn nhà đó. Thỉnh thoảng tôi chơi ở trước cửa nhà, sẽ chạy sang chào ông. Ông lão đó tuy nhìn có vẻ dữ dằn, nhưng thật ra là một người khá hiền lành. Ông có một người vợ già bị liệt giường. Ngày nào ông cũng chăm sóc bà, lau người cho bà cụ. Ông lão ít nói lắm. Tôi thường ngồi bên giường trò chuyện với bà cụ. Bà hay kể chuyện chọc tôi cười. Tuy bây giờ tôi đã hoàn toàn không nhớ bà đã kể những gì, nhưng lần nào cũng khiến tôi cười khanh khách. Lúc nói chuyện với bà cụ, ông lão sẽ lấy trái cây cho tôi ăn, quýt, chuối các loại, còn rót nước cho tôi uống nữa. Tôi vẫn còn nhớ cái cốc nhỏ đựng nước đó. Là cốc inox, nhưng cụ thể là loại nước gì thì không nhớ nữa, chỉ thấy ngọt ngọt rất ngon. Hình như lớn lên rồi tôi không còn uống lại được hương vị tương tự nữa. Vì nói chuyện với bà cụ rất vui nên tôi thường xuyên sang nhà họ chơi. Nhưng có một ngày tôi sang đó,
Thấy cửa nhà họ đóng im ỉm, tôi ghé mắt nhìn qua cửa sổ. Bên trong tối om, không nhìn thấy gì cả. Ngày hôm sau tan học mẫu giáo, mẹ dắt tôi về nhà. Tôi thấy trước cửa nhà ông lão có mấy người. Giữa đám người đặt một cái hộp gỗ dài, tôi hỏi mẹ đó là cái gì. Mẹ lại bảo tôi đừng nói gì, mau đi thôi. Bây giờ nghĩ lại, đó là một cỗ quan tài. Về nhà rồi tôi bắt đầu sốt cao, sốt đến co giật toàn thân. Tôi mơ hồ nhớ lúc nằm trên giường, nghe thấy tiếng chiêng trống và tiếng kèn ở dưới lầu. Mẹ lo lắng đưa tôi đi truyền nước, uống thuốc đủ kiểu mà vẫn không thấy đỡ. Sau đó ông ngoại đến nhà thăm tôi, mang theo rất nhiều cành cây buộc dây đỏ, treo khắp nơi trong nhà. Rồi dần dần tôi hạ sốt, nhưng không bao giờ còn gặp lại ông lão ở dưới lầu nữa. Tôi hỏi mẹ ông lão ở dưới lầu đâu rồi, mẹ bảo ông ấy chuyển đi rồi. Sau này tôi lớn lên, có một lần trò chuyện với mẹ. Đột nhiên nhớ lại chuyện này nên hỏi mẹ. Nói là hồi còn bé, ông lão ở dưới lầu. Mẹ bảo với con là ông ấy chuyển đi rồi, thật ra là qua đời rồi đúng không? Con nhớ là con đã thấy cả quan tài rồi mà. Mẹ nói đúng rồi, chỉ là lúc đó con còn nhỏ. Không muốn con tiếp xúc với những chuyện này quá sớm nên mới nói dối con là ông ấy chuyển đi rồi. Tôi thở dài, cảm thán nói hồi bé con còn thường xuyên sang nhà ông lão đó chơi. Ông ấy còn cho con ăn hoa quả, uống nước ngọt. Mẹ tôi lại tỏ vẻ kinh ngạc. Nói sao có thể như thế được? Con chắc chắn là nhớ nhầm rồi, ông lão đó cả ngày lầm cẩm, bọn trẻ con xung quanh đều sợ ông ấy. Hồi bé con cứ thấy ông ấy là khóc thét lên. Chuyện này khác xa hoàn toàn so với ký ức hồi bé của tôi. Ông lão đó tuy nhìn dữ dằn nhưng chưa bao giờ lầm cẩm cả. Tôi nói ông ấy thật ra rất tốt. Ngày nào cũng phải chăm sóc người vợ già bị liệt giường. Nhưng mẹ tôi lại càng kinh ngạc hơn, vợ già nào? Vợ ông ấy mất lâu rồi. Chính vì vợ mất rồi, ông ấy sống một mình nên mới trở nên lầm cẩm. Lúc đó nghe xong, sống lưng tôi lạnh toát, nổi hết da gà. Tôi rõ ràng vẫn còn nhớ rất nhiều chi tiết, cảnh ông ấy lau người cho bà cụ và cái cốc đựng nước. Thậm chí cả cảnh ông ấy quét nhà, ánh nắng chiếu qua cửa sổ, những hạt bụi vàng bay lơ lửng trong không khí. Những hình ảnh đó vẫn còn rất rõ ràng trong đầu tôi. Nhưng tôi nhận ra là mình không thể nhớ được bà cụ trông như thế nào nữa rồi. Trong ký ức của tôi vẫn còn ấn tượng về khuôn mặt cau có của ông lão. Nhưng khuôn mặt của bà cụ bị liệt giường thì lại mờ nhạt. Đến tận bây giờ tôi vẫn không hiểu rốt cuộc chuyện này là thế nào. Mẹ tôi khăng khăng nói là do lúc đó tôi còn nhỏ nên nhớ nhầm. Bảo là hồi bé tôi cứ thấy ông lão đó là khóc thét. Mỗi lần mẹ dắt tôi về nhà đều sợ gặp phải ông lão đó. Nhưng nếu thật sự là như vậy thì tại sao tôi lại có một đoạn ký ức hoàn toàn khác? Hơn nữa, nếu vợ ông ấy đã mất từ lâu rồi thì... Bà cụ đã từng kể chuyện chọc tôi cười hồi đó là ai? Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Chuyện này xảy ra khi tôi vẫn còn là một cậu bé đẹp trai. Hello mấy ní, xem video hay thì hãy đăng ký hội viên, like, comment, donate ủng hộ kênh nhé. Lúc đó, trong làng xuất hiện một thợ cắt tóc. Hắn nhìn ông tôi và nói, tôi sẽ cắt tóc cho ông miễn phí. Chỉ cần ông tặng tôi một món đồ là được. Ông tôi liền gật đầu đồng ý. Cắt tóc xong, ông tôi hỏi hắn cậu muốn lấy cái gì. Rồi người thợ cắt tóc chỉ ngón tay vào tôi muốn cháu trai của ông. Khuôn mặt của ông tôi ngay lập tức thay đổi. Ông tôi chào hỏi một cách thân thiện, rồi mắng mỏ tận 18 đời tổ tông nhà hắn ta. Không ngờ tên thợ cắt tóc không hề tức giận. Chỉ từ từ gom hết tóc của ông tôi bỏ vào một chiếc túi, rồi hắn cười một cách quỷ dị. 7 ngày sau tôi sẽ quay trở lại. Anh ta liền rời đi. Khi chúng tôi về đến nhà, ông tôi đã kể lại chuyện này cho bà nghe. Bà tôi nhíu chặt mày, vội vàng hỏi, ông nó à?
Ông còn nhớ tướng mạo tên thợ cắt tóc đó không? Ông tôi suy nghĩ vài giây rồi đáp, thật kỳ lạ. Tôi một chút cũng không nhớ gì cả. Tiểu Ngai cháu còn nhớ không? Tôi cũng lắc đầu, con cũng không nhớ rõ nữa. Không chỉ là dung mạo, mà ngay cả quần áo và giọng nói của hắn ta con cũng quên mất rồi. Bà tôi thở dài, hai người gặp phải quỷ cạo đầu rồi. Ông tôi sững sờ vài giây, vội nói, không thể nào. Bà đừng nói bừa, ông tính thử xem 7 ngày sau là ngày gì. 7 ngày sau là Tết Trung Nguyên, là ngày quỷ môn quan mở. Vậy phải làm sao bây giờ? Hắn ta nói muốn mang Tiểu Ngai đi. Bà ôm chặt tôi trong lòng, không được. Tôi sẽ đi nhờ lão Trình Mù giúp đỡ. Lão Trình Mù sống ở đầu làng phía Tây. Ông ta có khả năng tính toán mọi thứ, mắt luôn nửa nhắm nửa mở. Dân làng không biết ông ta thực sự mù hay giả mù. Tôi với bà cùng đi. Ông không cần đi, ông ở nhà trông chừng Tiểu Ngai. Để tôi đi một mình là được. Nói xong, bà tôi liền đi. Nhà chỉ còn lại tôi và ông. Ông ở ngoài sân bổ củi, còn tôi ở trong nhà chơi với Tiểu Hắc. Trời dần dần tối, Tiểu Hắc bỗng nhiên sủa loạn về phía ông tôi. Tiếng sủa rất lớn, ông tôi lườm nó một cái, còn sủa nữa. Là tao thịt mày. Tiểu Hắc bị dọa cho sợ hãi, nấp ở phía sau lưng tôi không dám kêu thêm. Tôi cũng không dám chuyện. Ánh mắt của ông vừa rồi thật đáng sợ, như muốn ăn tươi nuốt sống người khác. Ông tôi đột nhiên ném cái rìu xuống đất. Đã muộn thế này rồi, sao bà con vẫn còn chưa về? Ông đi tìm bà một lát. Lời vừa dứt thì đúng lúc đó bà tôi trở về. Ông nó vào phòng rồi nói chuyện. Lão Trình Mù nói rằng chỉ cần vượt qua ngày lễ Vu Lan là không sao nữa. Làm thế nào có thể vượt qua được? Lão Trình Mù nói thợ cắt tóc đó sợ đá mài. Ngày mai tôi sẽ đến thị trấn mua đá mài, treo nó trước cửa nhà chúng ta. Như vậy tên thợ cắt tóc sẽ không dám vào nhà. Mắt của ông tôi đảo qua đảo lại 2 vòng, cười nói, được, ngày mai chúng ta đến thị trấn mua đá mài. Bà tôi gật đầu đồng ý. Đều đói lắm rồi đúng không? Tôi đi nấu cơm. Tiểu Ngai, cháu đi lấy cho bà 2 khúc củi. Tôi mang 2 khúc củi vào phòng bếp. Bà tôi ngay lập tức nhét một cái túi may mắn vào tay tôi. Tiểu Ngai, túi may mắn này con hãy giấu kỹ và phải luôn mang theo bên người. Tuyệt đối không được nói với ông con. Cái gì thế? Ông tôi không biết từ khi nào đã đứng trước cửa phòng bếp, đang nhìn chằm chằm vào cái túi may mắn trong tay tôi. Bà tôi chắn trước mặt tôi. Không có gì, ông nghe nhầm rồi. Ông cứ ra ngoài trước đi. Cơm sắp nấu xong rồi. Ông tôi không có ý định rời đi. Ông vẫn luôn nhìn chằm chằm vào tôi, như thể tôi đã cướp mất đồ của ông ấy vậy. Tôi đưa tay giấu sau lưng, nắm chặt túi may mắn trong tay. Sau một lúc, ông tôi mới rời đi. Bà tôi thở phào nhẹ nhõm, thì thầm nói, Tiểu Ngai, trong 7 ngày tới bất kể xảy ra chuyện kỳ quái gì, con cũng phải giả vờ như không thấy. Hiểu chưa? Bà tôi thần sắc ngưng trọng nhìn tôi, như thể sẽ có điều kỳ lạ nào đó sắp xảy ra. Tôi gật đầu, bà ơi con biết rồi. Bà tôi ôm tôi vào lòng. Cháu trai tội nghiệp của bà, làm sao lại gặp phải những chuyện kỳ lạ như vậy chứ? Sau khi nấu xong cơm, bà tôi và tôi mang thức ăn vào nhà. Vừa vào nhà thì tôi đã ngửi thấy mùi máu tanh. Chỉ thấy trong tay ông tôi cầm một con dao. Tiểu Hắc thì máu me nằm trên mặt đất, đã không còn hơi thở. Tôi bật khóc thành tiếng. Tiểu Hắc của tôi mất rồi. Bà tôi đặt thức ăn lên bàn, trừng mắt với tôi. Khóc cái gì mà khóc, cút ra ngoài khóc đi. Sau đó bà lại nhét Tiểu Hắc vào lòng tôi. Mau cút ra ngoài khóc đi. Tôi bị bà tôi đuổi ra ngoài. Tôi chôn Tiểu Hắc ở bên cạnh phòng bếp. Tiểu Hắc, tao xin lỗi, anh không thể bảo vệ tốt cho em. Sau đó tôi nhẹ nhàng thận trọng đi vào nhà. Ông nội vẫn cứ nhìn chằm chằm vào tôi. Ánh nhìn khiến tôi cảm thấy rùng mình. Tôi nhắm chặt mắt, ngồi cạnh bà tôi. Tôi cúi đầu ăn cơm. Tôi có thể cảm nhận được ánh mắt của ông tôi. Ông vẫn luôn nhìn chằm chằm vào tôi. Vào buổi tối lúc đi ngủ, tôi nằm sát bên cạnh bà tôi. Ông tôi đứng bên cạnh giường vẫn cứ luôn nhìn tôi. Trên khuôn mặt nở một nụ cười quỷ dị, làm sống lưng tôi lạnh buốt. Có một khoảnh khắc, tôi nghi ngờ người trước mắt không phải là ông tôi, mà là tên thợ cắt tóc đó. Tôi đã trải qua một đêm đầy căng thẳng và sợ hãi. Ngày hôm sau, tôi cùng ông bà đến thị trấn mua đá mài. Khi về thấy nhỏ chú đang nấu ăn trong bếp, bà nội sửng sốt một lúc, ngay lập tức mắt bà đỏ hoe. Không Tử đã 5 năm rồi, con đã chịu về rồi à? Mẹ ơi, lần này con cùng Lý Thi Hàm về đây. Vợ con đâu? Đang nghỉ ngơi trong nhà ạ. Ông nội trừng mắt nhìn chú nhỏ một cái. Một người đàn ông đi nấu ăn, con không cảm thấy mất mặt à?
Ông tôi nói xong liền đi vào trong nhà. Chúng tôi vội vàng đi theo. Thím nhỏ của tôi đang ngủ ngon. Ông nội cố ý ho khan vài tiếng, đánh thức thím nhỏ. Lần đầu tiên đến nhà chồng thì ngủ nướng, để chồng cô nấu ăn. Cô hiểu phép tắc không vậy? Cô đến đây để làm tổ tông của nhà tôi à? Lưu Từ Khôn, đây là cha anh sao? Tố chất thật tệ. Hôm nay tôi đã đi bộ nửa ngày đường núi, chân bị mòn hết rồi, nghỉ ngơi một chút cũng không được sao? Đi đường núi thì có gì phải phàn nàn. Lấy chồng theo chồng, lấy chó theo chó. Bước vào nhà tôi thì phải tuân theo quy tắc của nhà tôi. Thím nhỏ của tôi cười lạnh một tiếng, giơ tay lên tát cho chú tôi một cái thật đau. Chú tôi bị đánh đứng ngây ra tại chỗ. Cái con nhà đầu này, sao lại động tay đánh người như thế? Ông nội tức đến mất bình tĩnh, ánh mắt hung ác nhìn chằm chằm thím nhỏ của tôi, sau đó lại mắng chú tôi. Đồ vô dụng, mau cút khỏi đây cho tao. Thím nhỏ trực tiếp phớt lờ ông tôi và bà tôi, giơ tay cho chú tôi bạt tay, nói chuyện. Ông tôi tức giận toàn thân run rẩy. Đồ rác rưởi, còn quay lại làm gì? Bị nữ nhân đánh còn không dám kêu. Thật là làm mất mặt Lưu gia nhà chúng ta. Ai bảo anh ta làm tôi không vui? Đây chính là hậu quả khi làm tôi không vui. Thím nhỏ nói xong lời này, cầm vali trên mặt đất lên, nói với chú nhỏ, về nhà. Thím nhỏ mắt nhìn chú nhỏ đứng yên tại chỗ, không có ý định rời đi, tức giận nói, Lưu Từ Khôn, nếu hôm nay anh không đi với tôi, vậy thì chúng ta sẽ ly hôn. Đừng quên là nếu không có tôi, anh chỉ là một tên nghèo rách rưới, ngay cả chỗ ở cũng không có. Bộ dáng kiêu ngạo của thím nhỏ tức giận đến nỗi ông phải tôi hét lên, cút, mau cút đi cho tao. Thím nhỏ cầm vali đi ra ngoài. Chú nhỏ lúc này mới phản ứng lại. Lúc này chú hét vào mặt ông bà tôi, cha mẹ không hiểu gì cả, con đưa Thi Hàm về đây. Bố mẹ đừng có làm cô ấy tức giận. Chú nhỏ đuổi theo ra ngoài, nắm chặt lấy cánh tay thím nhỏ không cho cô đi, thậm chí còn quỳ xuống trước mặt cô ta. Ông tôi tức đến nỗi liên tục dậm chân. Tôi đang nuôi cái quái gì vậy? Còn không bằng nuôi một cục đất. Thật là quá mất mặt. Khôn Tử từ nhỏ đã rất thông minh, nó có cách nghĩ của riêng mình, chúng ta đừng cản việc của nó nữa. Ông tôi hừ lạnh một tiếng, trong đôi mắt đục ngầu lóe lên sự toan tính, giống như đang muốn hại người. Mau lấy đá mài ra đây, tôi sẽ treo nó ở cửa. Bà tôi từ trong túi lấy ra viên đá mài, để tôi đi treo cho. Ông tôi trừng mắt nhìn bà tôi một cái, đưa đây tôi sẽ đi treo. Thấy ông tôi ra ngoài, thím nhỏ của tôi trở nên quá đáng hơn. Cô ta cố ý vỗ nhẹ vào mặt chú tôi. Lưu Từ Khôn, anh nghe ai? Anh nghe em. Ông tôi chơi đá mài trở về, đi ngang qua bên cạnh thím nhỏ, nói một cách giận dữ. Hư, đây là tự mày chuốc lấy, không thể đổ lỗi cho người khác, tự tìm đến cái chết, không thể trách người khác. Ông tôi nói xong lời này liền đi vào nhà. Thím nhỏ chỉ tay vào trong nhà mắng, nhà ghép đến mức nghe thấy cả tiếng đồng xu rơi. Vi phạm các quy tắc thì không ít, anh hãy tự mình tuân thủ hết quy tắc đó đi. Thím nhỏ nói giọng rất lớn. Lúc này hàng xóm thích xem náo nhiệt đã kéo đến xem rất đông. Bà tôi có vẻ không chịu đựng được nữa. Khôn Tử, đưa vợ con đến phòng phía tây đi. Chú tôi cố gắng thuyết phục, lúc này mới ôm thím nhỏ đi về phòng phía tây. Ngày mai hãy để chúng cút khỏi đây. Nhìn thấy bọn chúng là liền bực bội. Bà tôi đẩy ông tôi một cái, hướng về phòng phía tây mà nói, Khôn Tử, con và Thi Hàm nghỉ ngơi vài ngày đi. Đợi nghỉ đủ rồi đi. Ăn cơm xong, ông tôi ngồi trên giường đất vẻ mặt không vui. Cũng không biết ông đang nghĩ gì. Bà tôi từ dưới đáy tủ lấy ra một ít tiền. Tôi sẽ đưa số tiền này cho vợ của Khôn Tử. Đưa tiền cho cô ta làm gì? Dù sao cô ta cũng đã là vợ của Khôn Tử, lại là lần đầu tới đây. Ông cũng đừng quản nữa. Bà tôi nói xong lời này liền đi đến tây phòng, chỉ còn lại tôi và ông tôi. Ông nhìn chằm chằm vào tôi một lúc, mở miệng nói, Tiểu Ngay, túi may mắn mà bà đưa cho con đâu? Túi may mắn gì à? Trên mặt ông tôi lộ ra nụ cười quỷ dị, giọng nói của ông trở nên chói tai. Túi may mắn, mau đưa túi may mắn cho ông. Tôi bị dọa sợ chết khiếp, vội vã chạy đến tây phòng. Bà ơi, ông nói muốn con đưa túi may mắn cho ông, mau ra ngoài nói. Bà tôi dẫn tôi ra ngoài sân, chú tôi cũng đi theo. Bà ơi, vừa rồi ông cứ muốn túi may mắn của con. Giọng nói của ông cũng thay đổi, như muốn dọa chết con. Vậy con đã đưa túi may mắn cho ông ấy chưa? Không đưa. Mẹ, bố con bị sao vậy? Bà tôi do dự một lúc, thì thầm nói nhỏ, bố con gặp quỷ cạo đầu rồi. Tên thợ cắt tóc đó có thể bám theo ông ấy bất cứ lúc nào. Chờ qua Tết Trung Nguyên sẽ không sao nữa. Vậy đá mai treo ở cửa cũng là để ngăn cản thợ cắt tóc sao? Bà tôi gật đầu.
Được rồi, không còn sớm nữa. Con quay về ngủ đi. Ba ơi, con sợ. Con cũng muốn ngủ ở tây phòng. Con mang theo túi may mắn bên mình. Con sợ cái gì? Tây phòng phải để cho chú thím ở nữa. Bà tôi kéo cánh tay tôi dắt tôi quay trở về đông phòng. Phía sau đột nhiên có tiếng của thím tôi. Tiểu Ngai nếu đã muốn ở tây phòng thì cứ để nó ở đi, cái này thật không tốt. Không sao, Tiểu Ngai, dù sao con cũng khá thích đứa bé này. Được rồi, Tiểu Ngai, con ngủ ngoan nhé. Đừng làm phiền chú thím của con nghỉ ngơi. Ba ơi, con biết rồi ạ. Vào ban đêm, tôi mơ hồ nghe thấy tiếng cười hì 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 bên tai. Tôi từ từ mở mắt. Nhưng những gì tôi nhìn thấy lại là thím nhỏ của tôi. Cô ấy ra hiệu cho tôi đừng lên tiếng. Sau đó hỏi, Tiểu Ngai, túi may mắn của con để ở đâu vậy? Nhanh đưa cho thím xem có được không? Thím nhỏ, thím muốn túi may mắn làm gì? Thím nhỏ tôi không nói gì, nhìn chằm chằm vào tôi. Đột nhiên mặt thím ấy trở nên trắng bệch, đầu cũng bắt đầu lắc lư. Tôi sợ đến mức hét ầm lên, liền bật dậy mới phát hiện là mình nằm mơ. Thím nhỏ vẻ mặt không hài lòng. Ngày mai đừng ở tây phòng nữa. Dọa chết tôi rồi, con gặp ác mộng. Ác mộng gì? Tôi không dám nói sự thật, con không nhớ nữa. Vậy đi ngủ đi, con sợ. Chú nhỏ không tắt đèn được không? Không tắt đèn thì không ngủ được. Lưu Từ Khôn, anh đưa nó đến phòng phía đông đi, phiền chết mất. Chú tôi không đưa tôi về đông phòng, mà là dẫn tôi vào nhà kho. Tối nay chúng ta ở đây một đêm đi. Tôi gật đầu. Bây giờ có thể nói cho chú biết con vừa mơ thấy cái gì không? Chú ấy là chú ruột của tôi nghĩ không cần thiết phải nói dối chú ấy. Con mơ thấy thím con muốn túi may mắn của con. Mặt thím ấy trắng bệch, đầu thì cứ lắc lư, giống như người đang bay. Chú nhỏ sửng sốt vài giây. Tiểu Ngai, túi may mắn đó trông như thế nào? Nhanh cho chú xem. Tôi lấy từ trong áo ra chiếc túi may mắn. Chú nhỏ cầm qua xem một chút, lại đặt nó trước mũi mình để ngửi. Khá khen cho một tên mù. Hắn thật sự có chút bản lĩnh, quả nhiên có chút thủ đoạn. Tôi đưa tay muốn lấy lại túi may mắn. Vội cái gì để chú xem đã. Con ngủ trước đi. Tôi nằm trên giường vô tình ngủ thiếp đi lúc nào không hay. Khi tôi thức dậy, trời đã sáng rồi, chú tôi vẫn còn đang ngủ. Chú ơi, dậy đi, túi may mắn của cháu đâu? Chú nhỏ chậm rãi mở mắt. Túi may mắn gì? Đó là chiếc túi may mắn mà tối hôm qua chú bảo cháu đưa cho chú xem đó. Tối qua chú không có mượn túi may mắn của cháu. Lúc này bà nội bước vào. Bà ngạc nhiên hỏi, hai người sao lại ngủ ở đây? Ba ơi, túi may mắn của con mất rồi. Sao lại mất? Tối qua chú con hỏi con mượn túi may mắn, con liền đưa túi may mắn cho chú ấy. Giờ chú ấy cũng không trả lại con. Chú căn bản không có mượn túi may mắn của con có phải bị dọa sợ đến ngốc rồi không? Chú tôi đã kể lại chuyện xảy ra tối qua, mô tả lại lần nữa. Bà tôi sau khi nghe xong liền ngồi phịch trên mặt đất. Hỏng rồi, túi may mắn bị thợ cắt tóc lừa lấy rồi. Không có túi may mắn, thế thì phải làm sao? Chỉ có thể dựa vào đá mai ở cửa thôi. Nếu đá mai lại có vấn đề, mạng của đứa nhỏ sẽ không thể giữ được nữa. Lúc này bên ngoài nhà kho truyền đến động tĩnh. Có người đang nghe lén. Chúng tôi ra ngoài xem. Là thím nhỏ, em đến xem hai người đã tỉnh chưa? Thím nhỏ của tôi miệng cười cứng ngắc, nhãn cầu xoay qua lại vài vòng, như đang tính toán gì đó. Thi Hàm, con mau về thành phố với Khôn Tử đi. Con vẫn chưa nghỉ ngơi đủ nữa, sao lại phải quay về thành phố? Trong nhà gần đây không yên ổn. Các con mau đi đi. Thím nhỏ nở một nụ cười, giơ tay liền cho chú tôi một cái tát. Nói với mẹ anh, tôi bây giờ chưa muốn quay lại thành phố. Thím nhỏ nói xong lời này, quay người đi về tây phòng. Bà tôi thở dài một hơi. Nếu nó đã muốn tự tìm cái chết, vậy không ai có thể ngăn được. Lúc ăn cơm tối, không thấy ông tôi. Bà, ông đâu rồi à? Ông ra ngoài đi dạo rồi. Đừng để ý ông ấy, chúng ta ăn cơm trước đi. Lần này ông đi dạo lâu thật đấy. Đã đi dạo cả ngày nay rồi. Mẹ, con ra ngoài tìm cha. Con đừng đi, cha con tự biết về mà. Tiểu Ngai, tối nay quay lại đông phòng với bà. Ông tôi không có ở nhà, nhà phía đông chỉ có tôi và bà của tôi. Tối nay tên thợ cắt tóc đó sẽ đến tìm con. Bất kể con nghe thấy âm thanh gì, cũng đừng mở mắt. Nếu con mở mắt, thì thợ cắt tóc sẽ câu mất hồn của con. Tôi gật đầu đồng ý. Không biết đã qua bao lâu, tôi nghe thấy tiếng mở cửa, có người đi vào nhà. Tôi lại nghe thấy tiếng tùng, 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 như thể tiếng ai đó đang chặt xương. Âm thanh này kéo dài rất lâu. Tôi không dám mở mắt, cho đến khi tôi nghe thấy tiếng gà trống, tôi mới dám mở mắt ra. Bà của tôi đã dậy từ sớm. Tôi thấy chú tôi bưng một chậu đầy thịt đi về tây phòng. Bà ơi, vừa nãy con thấy chú bưng một chậu đầy thịt.
Đi về Tây Phòng, thịt đó là để bổ dưỡng thân thể cho thím nhỏ. Bà ơi, con vừa đếm. Tối mai là Tết Trung Nguyên. Vậy tên thợ cắt tóc kia nhất định sẽ đến tìm con. Túi may mắn của con còn bị lừa mất rồi. Tiểu Ngai, đừng sợ. Bà đã giúp con tìm người thay thế. Bà đã tìm ai vậy? Sao nói nhiều thế? Mau ăn cơm đi, chuyện người lớn con đừng xen vào. Trong nháy mắt đã đến Tết Trung Nguyên. Buổi tối hôm đó tên thợ cắt tóc thật sự đã đến. Hắn bị viên đá mai chặn ngoài cửa, hướng vào phía trong nhà gọi, Lưu Lão Lục, mau giao Lưu Ngài ra đây. Lưu Lão Lục là tên của ông nội tôi, Lưu Ngai là tên của tôi. Tôi không nhịn được toàn thân run rẩy. Đừng sợ, có đá mài hắn không vào được đâu. Tiếng của thợ cắt tóc liền trở nên lạnh thấu xương. Lưu Lão Lục mau giao Lưu Ngài ra đây. Ông đồng ý sẽ giao nó cho tôi. Ông làm sao lại có thể thất hứa chứ? Sau đó, giọng của thợ cắt tóc liền biến thành giọng nói của một người phụ nữ. Lưu Lão Lục mau giao Lưu Ngài ra đây. Ông đồng ý sẽ giao nó cho tôi. Ông làm sao lại có thể thất hứa chứ? Chẳng trách hai người lại không thể nhớ được giọng nói và tướng mạo của hắn. Hắn sẽ đổi giọng, nói không chừng đã bắt được rất nhiều người rồi. Bà tôi vừa nói xong, tôi liền nghe thấy tiếng cánh cửa ở Tây Phòng mở ra. Thím nhỏ từ trong nhà đi ra. Cô ta nhón chân đi tới cửa nhà, tháo viên đá mài treo ở cửa ra, ném xuống đất. Đồng thời khi đó, bùm, cửa nhà tôi bị gió thổi tung. Thím nhỏ đi ra ngoài. Không ai biết cô ta đi đâu. Không biết đã qua bao lâu rồi, trời cuối cùng cũng sáng. Chú tôi hào hứng chạy vào phòng. Mẹ theo con lên thành phố đi, con có một căn hộ trên thành phố. Được, chúng ta vào thành phố. Theo chú tôi lên thành phố. Sau đó tôi và bà tôi theo chú tôi lên thành phố. Thím nhỏ của tôi là con một, cha mẹ của thím ấy đều đã mất. Mặc dù chú tôi đã báo cảnh sát, nhưng vẫn không tìm thấy thím nhỏ. Đến bây giờ cũng không biết thím ấy còn sống hay đã chết.